Chào mừng đến với kênh tin tức Sóng Lạc Hồng. Bản tin hôm nay gửi đến các bạn nội dung chính sau. Người Hàn Quốc và bóng ma bắt cóc ở Campuchia. Cơn khủng hoảng đang thổi bùng nỗi sợ xuyên biên giới. Từ một điểm đến du lịch quen thuộc, Campuchia nay trở thành vùng đất nguy hiểm với người Hàn Quốc, khi hàng trăm vụ bắt cóc, lừa đảo và hành hung công dân Hàn liên tiếp xảy ra trong 2 năm qua. Theo Bộ Ngoại giao Hàn Quốc, các vụ việc tăng từ chưa đến 20 vụ năm 2022 lên hơn 330 vụ chỉ trong 8 tháng đầu năm 2025, một con số gây choáng váng, thổi bùng làn sóng phẫn nộ và lo ngại sâu sắc. Tổng thống Lee Jae-myung đã yêu cầu chính phủ dốc toàn lực bảo vệ công dân tại Campuchia, trong khi cảnh sát Hàn Quốc đề xuất thành lập đơn vị đặc nhiệm Korean Death ngay tại Phnom Penh để phối hợp điều tra. Hơn 300 người Hàn Quốc đã được giải cứu và hồi hương trong năm nay, nhưng hàng trăm người khác vẫn mất tích. Nhiều người bị giam cầm hoặc buộc tham gia lừa đảo trực tuyến xuyên quốc gia. Ông Chung Myung-kil, Chủ tịch Hiệp hội Người Hàn Quốc tại Campuchia, cho biết mỗi tuần có từ 5 đến 10 người cầu cứu. Nhiều người bỏ trốn không giấy tờ, phải chạy thẳng tới đại sứ quán. Các nạn nhân thường bị dụ dỗ bằng việc làm nghìn đô, rồi bị tước hộ chiếu, hành hung, ép buộc lừa đảo qua mạng. Đáng lo ngại, một số người sau khi được thả lại quay về Campuchia để tuyển thêm nạn nhân mới, thậm chí làm quản lý cho chính các tổ chức tội phạm. Thảm kịch gây rúng động nhất là vụ sinh viên 22 tuổi người Hàn bị bắt cóc và tra tấn đến chết ở tỉnh Kampot hồi tháng 7. Cậu đến Campuchia tìm việc, nhưng kết thúc bằng cái chết bi thảm trong biệt thự của nhóm lừa đảo. Cảnh sát Campuchia bắt giữ 3 nghi phạm, trong đó có người Hàn Quốc, hé lộ một mạng lưới tội phạm xuyên quốc gia tinh vi, tàn bạo. Trước làn sóng bắt cóc tăng mạnh, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc đã ban hành khuyến cáo đi lại đặc biệt tới Campuchia, kêu gọi công dân hủy hoặc hoãn chuyến đi đến các tỉnh nguy cơ cao, nhất là Sihanoukville, nơi được xem là ổ tội phạm mạng Đông Nam Á. Seoul cũng tăng cường nhân sự tại đại sứ quán để hỗ trợ người bị nạn và phối hợp với cảnh sát Campuchia trong điều tra. Song song, tại Hàn Quốc, bầu không khí lo sợ lan rộng. Trên mạng xã hội, hàng loạt bài đăng cảnh báo lan truyền, nhiều người khẳng định đến Campuchia có thể bị bắt cóc hoặc biến mất không dấu vết. Các công ty du lịch chịu thiệt hại nặng, hàng loạt tour bị hủy, hợp đồng bị cắt, khách e ngại đến Campuchia. Mọi người khuyên nhau, khi sang đây, hãy cúi đầu, đừng gây chú ý. Ông Chung nói, mô tả tâm lý hoang mang đang bao trùm cộng đồng Hàn Kiều. Một số doanh nhân như anh Park, nhân viên ngân hàng 48 tuổi ở Seoul, thậm chí xin chuyển công tác để tránh bị điều sang Campuchia dài hạn. Trong khi đó, các hãng du lịch Hàn Quốc buộc phải quảng bá mạnh khẩu hiệu du lịch an toàn, tăng cường hợp tác an ninh để trấn an khách hàng. Phía Campuchia cũng đã mở nhiều chiến dịch truy quét tội phạm mạng, bắt hàng trăm nghi phạm chủ yếu là người nước ngoài. Tuy nhiên, theo ông Chung, việc triệt phá triệt để vẫn cực kỳ khó vì các băng nhóm hoạt động như mạng lưới bạch tuộc, rời rạc nhưng tinh vi, khiến cảnh sát khó lần ra đầu mối. Cảnh sát Hàn Quốc dự kiến cử đặc phái viên cấp cao Ju Jae-seong gặp lực lượng an ninh Campuchia tại Seoul vào cuối tháng này để ký thỏa thuận hợp tác chính thức, cho phép triển khai cảnh sát Hàn ngay tại Campuchia, tương tự mô hình ở Philippines và Thái Lan. Đây được kỳ vọng là bước ngoặt giúp xóa sổ các ổ nhóm bắt cóc và lừa đảo người Hàn trên đất Campuchia. Dù vậy, cuộc chiến này vẫn còn dài và đầy hiểm nguy. Mỗi công dân được hồi hương là một câu chuyện sinh tồn, nhưng phía sau họ là hàng trăm người khác vẫn đang mất tích, bị giam cầm hoặc buộc lao động trái phép. Campuchia, nơi từng là thiên đường du lịch Đông Dương, giờ phải đối diện với thách thức khốc liệt, lấy lại niềm tin của du khách quốc tế, đặc biệt là người Hàn Quốc. Còn đối với Seoul, đây không chỉ là bài toán ngoại giao mà là cuộc chiến giành giật sinh mạng công dân giữa bóng tối tội ác toàn cầu hóa. Những con số lạnh lùng, 330 vụ bắt cóc, 300 người được giải cứu, hàng trăm người mất tích, không chỉ phản ánh một cuộc khủng hoảng nhân đạo, mà còn gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh về mặt tối của thế giới số, nơi niềm tin bị lợi dụng, con người bị biến thành công cụ trong guồng máy tội phạm. Dưới ánh đèn sân bay Incheon, mỗi người được đưa trở về là minh chứng cho một phép màu. Nhưng bên kia biên giới, trong những khu nhà kín cổng cao tường ở Sihanoukville hay Bukker, vẫn còn vô số người Hàn đang chờ ai đó gọi tên mình trong danh sách được cứu thoát. Và đến khi bóng tối ấy tan đi, thiên đường Campuchia mới thật sự có thể trở lại ánh sáng. Nếu video này hữu ích, các bạn hãy đăng ký kênh để nhận được thông báo sớm nhất khi có video mới nhé.